There you go, need more light here. Hello, welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn vào video khác của Johnny nha. So in this video, it's Unit 9 and this is the subject I study. And this is my book, the book that I wrote, English Vocabulary V1. And I'm learning it and I'm trying to teach this unit. And these are for my students from class IELTS 41. Chào mừng các bạn một video khác nha của Johnny. Thì video này mình sẽ làm cái bài số 9, The Subjects I Study, những môn học mà tôi học. Ở trong cuốn sách mình viết đó chính là English Vocabulary V1. Và đây là 4 bạn trong lớp IELTS 41 của mình. Okay, so class, let's get to work. Now we have Unit 9, The Subjects I Study. So you have the subject, the word subject. The word subject, it can mean môn học. It can also mean chủ thể hoặc là chủ đề. Or it can mean đối tượng. There are so many different meanings to the word subject. There are so many different meanings to the word subject. Có rất là nhiều cái ý nghĩa khác nhau cho cái chữ subject này tùy vào ngữ cảnh. Depends on context. So we have subjects I like and dislike. Những môn mà tôi like, tôi thích, và tôi dislike, và tôi không thích. Remember, dislike and hate are different, okay? Nhớ nha, cái chữ thích và cái chữ không thích và chữ ghét á, nó khác nhau nha về nghĩa. And how I study, và cách mà tôi học, làm thế nào tôi học. Okay, let's do school. School, trường học, school, chứ không phải là school, no, nó là school. School subjects I like and dislike. So let's do 1.1. Below a list. Các bạn để ý nè, ST xong còn thêm một cái S nữa thì vốn là cái âm S và âm T đầu tiên nó thắng thế về âm thanh so với cái âm S cuối cùng, cho nên mình vẫn đọc là ST thôi. So S plus T plus S. So because you mainly will hear the word the S and the T because it's stronger than the last S here. So that's why it's pronounced like list. Nhớ nha, dù nó có S cuối ở đây nhưng mà vẫn đọc là list. So below a list of subjects, expressions and vocabulary that you can use. Vocabulary. Từ vựng. List of subjects. Expression, cách biểu đạt hoặc là biểu hiện ra. So the verb form is to express something. Biểu đạt ra điều gì đó. To express something. So below is the list of subjects, expressions and vocabulary. Bên dưới là danh sách những cái môn học, những cái biểu đạt và cái từ vựng that you can use to describe them. Cái chữ D đó, cái chữ D mà đánh ngược lại á. Them. If you don't trust me, well, you can always recheck things. Okay, let's check it out. I would like to close this one. And so, just check the word. Them. Okay, we have 5 people now. Có 5 người nè. You see this one? This is a them. It's them. Them. So these, that, these, those, then, them. Hello, Tố, are you there? Yeah, hello sir. Okay, so we do Unit 9 now. Bài 9 nha. Okay, so study them and answer the questions below. Các bạn nên học những cái biểu đạt bên dưới này và
trả lời những câu hỏi bên dưới. So basically you learn all of these things and then you answer question 1 to 5. Okay, so let's do the first word. Literature. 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 Không đọc là literature nha các bạn. It's not literature. No, it's literature. Ba âm thôi. Literature. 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 So literature. Ba âm thôi. Literature. Literature. Nó chính là văn học. Literature, môn văn, ngữ văn, văn học vậy đó. So the next word is mathematic. Nó không phải là mathematic nha. No, it's not. It's mathematic. Math. Cái chữ thờ thè lưỡi nè. Cái này là cái chữ thờ thè lưỡi nè. Mathematics. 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 So math, cái âm thờ thè lưỡi mà không đánh được nha. So just mathematics. Or it's math. Toán học. Mathematics. So we have in mathematics we have algebra, we have geometry. Trong cái toán học nó có là số học và hình học. So we have algebra. Algebra. I'm sorry, nó kéo qua yếu hơn. Algebra. It's algebra. I'm sure. Algebra. So algebra. Algebra basically it's số học, đại số. And so the next word is geometry. Geometry. Geometry là môn hình học. Geometry. Try again. Geometry. Try again. Algebra. Mathematics. Literature. Okay, so next one we have physical education. Edu nha, cái này không phải là edu đâu nha các bạn, nó là edu, âm giờ nhẹ. So this is not education, it's education. Physical education. So education. Physical education là giáo dục thể chất. Giáo dục thể chất tức là thể dục á. So you know the word physique, right? Physique. Cái từ physique á, physique là một cái từ mà mượn
No. Physics. Physique. No, nhấn âm 2 á. Physique. You know this word? Physical. Ủa, sao em thấy thầy nhấn âm 1 ta? No, it's physique. Physical. You know this word? And Physique is a word that English borrows from the French language. Một cái từ mượn từ tiếng Pháp. Physique, cho nên nó sẽ nhấn cái âm nó rất là khác với tiếng Anh. So basically, the stress pattern in French language is very different from in English. So physique. Physics. Physique. Physique là thể chất. Thể chất, thể lực. Thì cái tính từ của nó là physical. So the adjective is physical. Physical. Thuộc về thể chất. Tuy nhiên cái chữ physical nó còn là tính từ của từ physics nữa, cho nên nó là thuộc về môn vật lý nữa. Basically, physical is also an adjective of the word physics. Môn vật lý. So the word physical can means it belongs to physics, how strong people are, or it belongs to the subject physics, thuộc về môn vật lý hoặc thuộc về thể chất nha, physical. So how do you say thể chất, thể lực? Danh từ, the noun. How do you say that, class? Physique. Physics. Tiếng Anh đọc là physique luôn nha, the physique. Check this word out. Physics. Cái chữ que này á đọc là âm K nha các bạn. The Q U E is pronounced like a K. So if you check this one out. Physique. Những âm 2 nè. Physique. Alright, good. Now let's move on. So physical education. Try again. physical education. Education. Physical education. Okay. Physical education. So you have the word education là giáo dục. Education. And we have the adjective form educational, thuộc về giáo dục. We have educational thuộc về giáo dục. Alright, next word is chemistry. Trong tiếng Anh có rất là nhiều cái từ á, mà âm C và âm H nó đọc là âm K nha các bạn. So in English, a lot of C plus H is pronounced like a K, you know. So chemistry. Môn hóa học. Okay, next one we have biology. Những âm ó nha, biology. Biology. Try again. Như mạng nó bị hình như mạng nó khai sao nghe. I know Nghe there's a tiếng được, problem. tiếng không I know hay. there's a bit of a problem. Don't worry about it. Biology. Try again. Biology. Okay, good. Very good. Biology. Okay, good. Môn sinh học. So if you break the word down, there is a meaning. Nếu các bạn tách cái từ đó ra, break it down, tách từ đó ra, there's a meaning. So bio means sự sống, or living things, sự sống. And logy means to study, nghiên cứu, học hành, học về sự sống, tức là sinh học. So when you learn about living things, that is biology. Okay, so physics.
Physics. Physics. Physics. Physics. Physics. Đó, đúng rồi, rất tốt. Physics, try again. Phúc. Physics. Okay. Physics. Okay, next one we have geography. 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 So what does it mean? Geography. Geo là đất nè, the earth. Geography. So basically cái chữ geo là gì? Geo là đất. Is earth. Đất đá. Cộng với lại cái graphy là gì? So basically graph là vẽ hình. So it means draw like a pictures of the earth and everything. So geography is a subject that you draw a lot of pictures of the earth. Cái môn mà vẽ rất là nhiều cái hình về đất, đá, tài liệu. What is that? Geography. Môn địa lý chính xác. It's địa lý. Very good. Okay, we have another subject. It's geology. You know what it means? Geology, it's môn học về địa chất học. So, địa chất học nó học về gì? So, địa chất học là cái ngành học mà về tính chất vật lý, hóa học và sinh học của cái vùng đất đó. Còn cái môn môn mà môn địa lý á, là chỉ học về hình vẽ, phân bố dân số, phân bố khoáng sản này nọ thôi, khí hậu các vùng. So basically, geology is the study of the physical, chemical, biological characteristic of the land. But so basically, geography is the study of population, resources, những nguồn tài nguyên, dân số, and weather, thời tiết nữa, of different places. Okay. Next we have history. Nó phải là history đâu nha. No, it's history. History. Just pronounce like history. History. Lịch sử. Nó giống như tách ra có thể là history á. So if you break it down, it's his and then story. Tại sao lịch sử luôn luôn là câu chuyện của đàn ông? Why the history is always about his and then story, but why not her story? Tại sao không phải là câu chuyện của phụ nữ, mà luôn luôn là câu chuyện của anh ta, của đàn ông? You know why? History is always about his and then story. Because it's the man. It's man that make a lot of war. Chính đàn ông mới tạo ra chiến tranh nhiều. It's man that make a lot of war. And It's men that make a lot of war. Chính là đàn ông mà làm rất là nhiều cuộc chiến. It's men that make a lot of war. But it's not women who do that. Phụ nữ đâu có tạo chiến tranh. Okay, so history. Okay, the next subject is language. Language. You see, Language. Ngôn ngữ. Language. Tại vì cái chữ age cuối này nó sẽ đóng vai trò là chữ idz, age, cho nên là language. So Language. A-G-E at the end, I pronounce like I-D-Z, age. Language. It can be any language. For example,
English language, French language, Portuguese language, Chinese language, Vietnamese language, any kind of language. Có thể có nhiều ngôn ngữ lắm. So these are the expressions you need to learn. Đây là những cái biểu đạt các bạn cần học nè. So the first one is I'm good. I'm good. Good. I'm good at. I'm good at. For example, I'm good at math. I'm good at Ví dụ tôi giỏi môn toán. I'm good at math. math. I'm bad at history, for example. So, I'm bad at history. đúng rồi, I'm good or bad at a subject. Tôi giỏi hoặc là rất là tệ ở một cái môn học nào đó. I'm good at something or bad at something. I'm interested, những âm đầu nha. Interested in a subject. Tôi rất là hứng thú về I'm môn gì. interested. Wait, did you say again? Nó là I'm interested. tịch là không đúng, tid mới đúng. Ted. Không phải là IC đâu, nó là ID. Interested. Tid, chứ không phải là ik nha. Did. Interested. Interested. Nó vẫn nghe là IC, ik. Interested. Try again. Interested. Interested. Chứ không phải là ik nha, không có ik. Nó là id, chứ không phải IC. I'm interested in a subject. Tôi hứng thú về một cái môn học nào đó. So let's say I'm interested in art, for example. Môn vẽ, môn nghệ thuật á. So art là môn vẽ hoặc là môn nghệ thuật. Okay, art can also means nghệ thuật nói chung đó. Art can also mean art in general, you know. Or a subject in school, một môn học trong trường là môn vẽ, môn nghệ thuật. So I'm interested in a subject. Tôi hứng thú với một môn học nào đó. So the next one is I'm keen on learning about a subject. I'm keen on learning more about. I'm keen on learning more about something. Tôi rất là siêng năng, tôi rất là siêng học thêm về cái môn gì đó. Tôi rất là siêng học thêm về cái gì đó. I'm keen on learning more about. Tôi rất siêng học thêm về gì đó. Like for example, I'm keen on learning more about literature, for example. Về môn văn học chẳng hạn. Literature. Literature. Yeah, not literature. No, it's literature. Literature. Okay, next one. I am studying a subject. I am studying. Tôi đang học môn gì là I'm studying something. I'm studying, for example, I'm studying English. Tôi đang học tiếng Anh. I'm studying English. Or I'm studying a course, một khóa học gì? Khóa học quản trị kinh doanh chẳng hạn. I'm studying English with Mr. John. Mr. Tôi đang học môn quản trị kinh doanh. Tôi đang học khóa học quản trị kinh doanh. I'm studying business administration. BA. Business administration. Administration. Okay. Đó là cái khóa học nha. Hoặc là học một môn học nào đó là I'm studying something. A subject or a course. Okay, next one. I'm learning to plus a skill or new knowledge. Sự khác biệt với study và chữ learn là gì? So, there's a difference between learn and study. So you study a subject or you study a course. But you learn a skill or you learn a knowledge. Nhớ nha. Cái động thái study á, nó là học một cái môn học hoặc là học một cái khóa học. Còn cái to learn là học một kỹ năng nha.
hoặc là học một kiến thức mới vào đầu. Nó áp dụng cho những tình huống khác nhau nha. So it's in different situation. For example, I'm learning to drive. Tôi đang học cách lái xe. That's a skill. I'm learning to drive. That's a skill. Right. Good. Right. Or I'm learning a new knowledge. I'm learning a new knowledge. To play a piano. To play what? Play a piano. To play the piano. But that is a skill. Đó là kỹ năng. New knowledge. Well, let's say I'm learning To No. Let's do a new knowledge. Một kiến thức mới đi. I'm learning about Bitcoin. Bitcoin. I'm learning about Bitcoin. That is new knowledge. Nhớ nha. Learn a skill. Learn new knowledge. Study a subject. Study a course. Nó áp dụng cho hai trường hợp khác nhau hoàn toàn nha. Yeah. It's in two different, like, completely different situations. Be careful. Do not confuse the two. Okay? Đừng có nhầm lẫn, confuse, bị rối với hai cái này nha. Okay. But you can also say learn about a subject. Nhưng mà đương nhiên nó có sự khác biệt giữa study and learning. There's a difference between learning and studying. Of course, you can say learn about a subject. Okay, next one. So we have I'm studying something, a major or a field of study. Tôi đang học ngành gì? So when you say I'm studying accounting, tôi đang học ngành kế toán chẳng hạn. Đó là cái ngành học nha. It's a major. So a major here means a field of study. Một ngành học. Em học ngành gì? What is your field of study? What is your major? Các bạn học ngành gì? What's your major? Or they can ask you, what What's do your you major? study? What do you study? Exactly. Em học cái gì vậy? Thì ý là hỏi về ngành học á. So when they ask you what do you study, it's actually what's your major? Em học ngành gì vậy? What's your major? So you answer, I am studying accounting, I'm studying medicine, I'm studying business administration, I'm studying IT, information technology, so on and so on, và vân vân. And I have to learn about a new knowledge. Tôi học về cái gì đó, kiến thức mới. And I have to say I to have to learn about kiến thức mới, kiến thức gì nè? I have to learn about economics. Tôi phải học về kinh tế, mấy cái kinh tế, nhóm ngành kinh tế. economics. Alright. Since I mentioned the word economics, I have to do it Economics. now. So we have the word economy, right? Economics. So there are three more words related to the word economy. Có 3 cái từ khác nó Economy. liên quan đến chữ economy lận. Tổng cộng 4 từ. So in total it's 4. Economy. Kinh tế. Economy. So we have another word. Economics. Nhóm ngành kinh tế. Economics. Economics. Những âm 3. Economics. Tại sao nó có S ở cuối? Tại vì nó là tổng hợp Nhiều của rất là ngành. nhiều cái nhóm kinh tế nhỏ hơn, ví dụ kinh tế vĩ mô, kinh tế vi mô, đại lượng vân vân. So economics include macroeconomics, microeconomics and other things. So there's an S at the end. So economics. However, there are two more adjectives. Có 2 cái tính từ nữa. Economic. Economy. Economic thuộc về kinh tế. And that's another one.
economical. It's economical. Mang tính tiết Economic. kiệm nhiên liệu, mang tính tiết kiệm, mang tính kinh tế cao. Mang tính tiết kiệm, mang tính kinh tế cao, tức là sao? Nó không có làm tiêu tốn nhiều tài sản hoặc là nhiên liệu, nguyên liệu, mà nó vẫn đạt được một cái mục đích nào đó. So, when something is economical, it saves energy. It saves energy and resources while it can still do something. It saves energy and resources, so it's economical. Mang tính kinh tế, tiết kiệm quá nhỉ, kinh tế quá nhỉ. But the word economic means belong to economy. So, 4 words related to economy, okay? You will learn it later. We will continue that. Mình sẽ tiếp tục là cái chỗ này sau này thôi. Okay, the last one. It helps me to calculate, to draw, to know about, to understand something. A subject helps me to calculate, to draw, to know about, to understand something. Ví dụ môn nào giúp cho tôi có khả năng làm gì đó. For example, For example, math. For example, math helps me. Để ý tại sao math nó là có s nhưng mà mình vẫn chia số ít nha các bạn. Cho là helps. Remember, math is a subject, so it is singular even though it has a s there. So math helps me to calculate how much my customers have to pay chẳng hạn. Môn toán giúp tôi tính toán được là khách hàng của tôi phải trả bao nhiêu tiền. How much my customers have to pay, for example. Or you can say that, another example. History helps me to know about major battles and the relationships between countries. Môn lịch sử giúp tôi biết được về những cái trận chiến lớn, major battles, and the relationships between countries, và những mối quan hệ giữa các quốc gia với nhau. For example, to know about, to understand. Or another example, biology helps me to understand my own body better. Môn sinh học giúp tôi hiểu cái thân thể của tôi tốt hơn. So I can be healthier. Cho nên tôi có thể là trở nên healthier, lành mạnh hơn, sống tốt hơn. Okay, so let's do the subjects here, class. So, Mr. Nghiêm, what subjects do you like and why? Em thích môn nào tại sao? I like Cuối, cẩn thận âm cuối. I like Ending math sound. I subject. like. Math subject. Why do you like math? Because math helps me to calculate with many numbers. To help you calculate many numbers, I say. And I think Image. Yeah. Image, right? You said, did you say image? Yeah. And I think I can image. Imagine. So we have a word to imagine. Imagine là tưởng tượng. To imagine something. So what do you say? Helps you to calculate what? Calculate with numbers and images, right? Imagine, and I can imagine
Imagine logical. I can imagine, no, it's like, I can think logically. Suy nghĩ một cách có logic hơn. I can think logically. I can think logically. Mấy cái cồ lì đọc là cli hết nha. Cli is cli. I can think logically. Logically. Think logically. Logically. Okay, how about you, Mr. Tu? What subjects do you like and why? Well, honestly speaking, I like accounting. Yeah, so Well, it helped me. accounting Yeah, is a major, sorry. We are asking accounting. about school subjects. Đang hỏi về môn học trong trường nha. So, what subjects do you like? I like history because it helped me. History. I like. It helps me. It helps. Helps. It helps me. Helps. me. Helps. It helps me to study about the Vietnam War. To learn about. Học kiến thức phải là learn about. Learn about the Vietnamese history. The Vietnam War. Well, so, the Vietnam War is an American way to say the war against America. Bên Mỹ thì được gọi là the Vietnam War, còn bên Việt Nam thì gọi là chiến tranh chống Mỹ, the war against America. It's the same thing. Anyway, very good. So, Mr. Phúc, please, is there a subject in school that you don't like? And why not? Liệu có môn học nào trong trường mà em không thích không? Tại sao không? In my school, I don't like literature. I don't like literature, right? I don't like literature. Why? But why don't you like it? Because I remember anything teacher says to me. So you don't remember anything the teacher taught you, right? And I don't like write many in the book. Tôi chẳng nhớ được gì mấy thầy cô dạy tôi môn đó. I don't remember anything the teachers taught me. That's sad, really sad, you know. Nghe buồn nhỉ? It's really sad. But my teacher is my teacher is so good at teacher. My teacher. Y kéo dài. My teacher. Yes, what about your teacher? Okay, so Miss Mer. So Miss Mer, please. So is there a subject in school that you don't like? And why not? To be honest, although I'm good at natural subject, but you're good at natural science, right? Khoa học tự nhiên. Natural science subjects. I really don't like physics. Sorry? I don't like physics. You don't like physics. I don't think anybody likes physics. Yeah. I think it's not suitable for me. It's not suitable for me either. How about chemistry? Yeah. I'm a little interested in chemistry. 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 Not good and not bad. Yeah. Oh, you don't like chemistry, Mr. Tu? Yeah. So. No, em phải nói là no, I don't like. Câu yes no này, cái logic của nó ngược lại tiếng Việt nha. Remember. So in yes no question, the logic is the opposite of what the Vietnamese logics are. So you have to say, so you don't like chemistry, am I right? You have to answer, no, I don't like. Chứ không phải là yes thầy đúng rồi.
It's not like yes, you're right. No, it's you have to answer no. So once again, Mr. Two, you said you don't like chemistry. Why? Yeah. I don't remember about formula. So So you don't yeah. remember formula. Công thức. I say And balance. to balance balance equal. Yeah. chemical Balance equal reactions. reaction. Cân bằng phản ứng hóa học. To balance chemical reactions. Yeah. Balance chemical reaction. Can you still balance chemical reaction, Mr. Two? Còn cân bằng nổi không? Somehow not good and not bad. Yeah. There is another chemical reaction that is more difficult. That is redox reaction, phản ứng oxy hóa khử. Anyway, so Miss Ian, please. So tell me, do you enjoy reading books? Reading books. Kéo dài. Do you enjoy reading books? Miss Ian? Yes, I enjoy to read things book. Books. Book. Kéo dài á. Book. I enjoy reading books. Try again. Book. I enjoy to read things book. Chứ phải là book. Nó là chứ phải là p. Reading books. Book. I enjoy reading books. I enjoy reading book. Vẫn sai, nó là p rồi. Mới đúng nha. Books. So what kind of books? What kind of books do you usually read, Miss Ian? I like to read this book about experience of someone's success. About the experience of someone. In their fields, right? Yes. Trong cái ngành nghề của họ. I see. So, Miss Ian, so what is your major? Or what is your field of study? Cái ngành học em là gì? Or do you enjoy it? Em có thích nó không? Yes, my major is international business. Wait, it's international business, right? International I business. major in international business. I major in international business. Kinh doanh quốc tế không ta? Dạ đúng. Okay, and do you enjoy it, Miss Ian? Yes, I enjoy it. Okay, tell me what about it that makes you enjoy it? Có cái gì mà Yes, làm I cho don't em know why, enjoy but nó? it's easy for me to major Easy because to you. what it is because someone to understand, but when the teachers tell me, I feel it's easy to understand. Maybe because So it's easy to understand the theories, right? yeah. The theory là lý thuyết. So lý thuyết là y dài y ngắn ta? Y dài, lý thuyết là y dài. It's like long wide, right? Lý thuyết. Okay, so theoretical, it's the adjective form. Quá lý thuyết. Okay. I like to working on the team. You mean I like to work in a team, right? In a team. I like to work in a team. Tôi thích làm trong một đội. Oh, so you like team working? Yeah. Team working. Okay, so how about you, Mr. Phúc? What is your field of study and do you enjoy it? My major is engineering. Engineering. Cẩn thận. Engineering. Engineering. Nhấn âm 3 nha.
Engineering. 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 Okay, what kind of engineering? Cái loại kỹ sư nào vậy? Ngành nghề kỹ sư nó chia ra nhiều loại mà. So there are a lot of different types of engineering. Like we have civil. Civil engineering là kỹ sư dân dụng. My field is researching about material. Material engineering. Material. Material engineering. Nó gọi là kỹ thuật vật liệu không ta? Well, we need this subject. We need those people because we can create better material that is cheaper, better, and more easy to use in the future. Tạo ra những vật dụng mà rẻ tiền hơn, tốt hơn để sử dụng. Okay, so Mr. Phúc, tell me, will you continue to study even after graduation? Gradu đó, cái chữ chu nè các bạn. Gradu. Chứ không phải là gradu đâu, nó là graduation. Sau khi tốt nghiệp. It will say, I'm sure I will do study after I graduation. So you will continue your study into master, right? Yes. Perfect. That's a good idea, I think. How about you, Mr. Nghiêm? Will you continue to study even after graduation? Why not? I think I won't continue to study after graduation because it's waste much money. So you mean it wastes a lot of money and time, right? Yes. But you can get better payment afterwards, you know? Yeah. Có thể được trả tiền tốt hơn sau đó. You can get a better payment. I can get a better payment afterwards. I don't think that. Yeah. Or maybe you want to study another major, muốn học một ngành khác à? I think I will. I think when I graduate, I will work. Yeah. You will work for a few years and then you will you may continue to study, right? Yeah. You may continue to study. Có thể rồi. I see. Now, okay, let's read this one now, class. We have a lot of things to read today. Mr. Tu, can you read this one? Study. Yeah. Learn about subject. Study verb. Yeah. Learned about a subject, usually at school, university, or by reading book. Kéo dài. Book. Kéo dài, kéo dài. Reading books. Reading books. Reading books. Reading books. For example, I am studying really. Nha, chữ p nha. Example. I am studying really hard for my exams. Cái chữ study mà động từ á, nó có nghĩa là gì? Học về một cái môn học nào đó, thường ở trường hoặc đại học, hoặc là bằng cái chuyện mà đọc sách. Tức là mình đơn thuần mình có hiểu chữ study là sao? Là cái động thái ngồi học. Còn cái chữ learn á, nó là sao? Nó là ngồi học thì ngồi học đấy, nhưng mà kiến thức nó có vào đầu hay không? Đó là study, đó là learn. So if you sit down, you study, but you can get the knowledge that is learned into your head. Okay. Nhưng mà còn một cái cách hiểu khác chữ study, đó là học một cái môn học nào đó, thường là ở trường đại học hoặc là bằng việc đọc sách. Ví dụ như là tôi đang học rất là chăm chỉ cho
những kỳ thi của tôi. I'm studying really hard for my exams. Really hard for my Okay, continue exam. please. Tiếp em. Yeah. You can also say I study a field of study a course for cái dài. A course. A course. For example, I study computer engineering. Not I learn computer engineering. I'm studying a 3D animation course. 3D animation course. But we don't use any other preposition. Prep. Yeah, but we don't use any other prepositions. Prepositions. After study. Not. I'm studying about business administration. Thiếu âm. Administration. Đó, STR nè, STR, you see, administration. Ok. Chúng ta cũng có thể nói rằng, cũng nói rằng là I study a field of study, là tôi học một cái ngành học nào đó, hoặc tôi học một khóa học nào đó. Ví dụ, tôi học cái ngành kỹ sư máy tính. I study computer engineering. Chứ không phải là I learn computer engineering. Tôi đang học một khóa học mà gọi là hành động hoạt hình, hành động 3 chiều. I'm studying a 3D animation course. Nhưng mà chúng ta không có sử dụng bất kỳ cái tính từ bất kỳ cái giới từ nào đằng sau chữ study nha. To study là study something thôi, chứ không phải study about something. No, it's not study about, it's study something. Cho nên không có chuyện là study about cái gì nha các bạn. Alright, Miss Mer, please. Learn verb. Learn verb. Get or acquire new knowledge. Y ngắn R nè. Acquire. Acquire new knowledge or skills. Example. Acquire. To acquire means to get. Lấy được. To get something. To get or to acquire. Lấy được. To acquire new knowledge or skills. Can you try that? Yeah. Acquire new knowledge or skills. Example, I'm learning to 3D paint. 3D paint. 3D paint. Paint. He's learning French. She learning to play the drums. To play the drums. The drums. The drums. Trống thôi. Trống á, chơi trống á. Okay. We say that you are taking or studying a course. We say that you are taking or studying a course, not learning a course. Okay, course. Kéo dài. Course. Okay. Course. Okay. Động từ to learn tức là lấy cái kiến thức vào đầu, hoặc là học kỹ năng. Đó, mọi người nhớ không? Học một kỹ năng, learn a skill. Học một kiến thức, learn a new knowledge. Remember? Ví dụ, tôi đang học cách mà vẽ hình 3D, hình 3 chiều. Anh ta đang học tiếng Pháp. Cô ta đang học cách chơi trống. Cái drums này là trống điện, hoặc là trống jazz hay trống gì đó tùy. Chúng ta cũng có thể nói rằng là có người ta đang taking a course, đang học một khóa học, hay là studying a course cũng được, nhưng không dùng chữ learning a course. We don't use learning a course, remember? Take a course, study a course, take a course, study a course, take exam,
take a course, take a class, take a class, take a course, studying a course. Just remember that. But not learning a course. All right. Mr. Phúc, please. We can use these prepositions after learn. We can use the preposition after learn. Learn about, learn from, learn to, learn for. Example, I learned about teaching from Mr. John. Ý kéo dài. I learned. Ý đi nè. I learned about. I learned about teaching. Chữ D đó, âm D nhẹ đó, nó nối với chữ about luôn. So, I learned about teaching. I learned from about Mr. John. teaching from Mr. John. Mr. From Mr. John. Mr. Từ từ thôi. Slowly. Mr. Thả phải tờ nha. Thờ phải tờ. Mr. John. Okay. She learned from experience. She learned from experience. Good. Many people learn English to have a better life in another country. Many people learn English to have a better life in another countries. Okay. Many employees learn more practical skills for promotion. Many employees learn Employee. Âm 2. Second syllable. Employees. Many employees learn more practical skills. Many employees learn more practical skills for promotion. Okay. Not she learned with experience. Not she learned with experience. Okay. No verb. Already have the information. Knows already have the information. Okay. Find out. Nối âm link, you see? Find out. Find out. Verb. Find out. Verb. Balance. Go. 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 And get the information. Goes and get the Go and get the information. No. go and get the information. Cái lưỡi đằng sau răng cửa. Get the information. Ok. Chúng ta có thể sử dụng những cái giới từ đằng sau chữ learn nha. Nhưng mà chữ study không có giới từ nha. There's no preposition after study, ok? Không có giới từ đằng sau chữ study, nhưng mà chữ learn thì có. 3 trường hợp như sau. Learn about, học về cái gì đó. Learn from, học từ cái gì đó. Học từ ai? Learn to, học để làm gì. Learn for, học cho cái gì, học để cho cái gì. Đó là những câu hỏi lớn luôn á các bạn. These are the big questions when you learn something. What do you learn about? Bạn học về cái gì? Who do you learn from? Bạn học từ ai? What do you learn to do? Các bạn học để làm cái gì? Đó là 3 câu hỏi lớn. And what do you learn for? Các bạn học cho ai hoặc là học để làm gì á? For example, I learned about teaching from Mr. John. Tôi đã học về cái chuyện dạy học từ ông John. She learned from experience. Cô ta đã học từ trải nghiệm. To learn from experience. Học từ trải nghiệm. From experience. Cái experience là trải nghiệm các bạn, đếm được nha.
Experience, trải nghiệm is countable. Experience, kinh nghiệm is uncountable. Có cái đếm được, cái không đếm được nha. Tùy vào cái nét nghĩa của nó. Many people learn English to have a better life in another country. Nhiều người học tiếng Anh để làm gì? Để có được một cái cuộc sống tốt hơn ở một đất nước khác. Many employees learn more practical skills for promotion. For promotion. Nhiều nhân viên học những cái kỹ năng mà thực tế nhiều hơn để mà được thăng tiến. Promotion. Thăng tiến trong công việc. Còn một nghĩa khác promotion là khuyến mãi. Ok, chứ không dùng là she learn with nha các bạn. Learn about, learn from, learn to and learn for. But there's no learn with, không có learn with. Learn about, learn from, learn to, learn for. Learn about, learn from, learn to, learn for. Còn biết là sao? Know là sao? Biết là tức là đã có thông tin đó rồi. Đã biết rồi, có thông tin đó rồi. Already have the information. Còn find out là đi tìm hiểu, đi tìm kiếm. Tức là làm sao? Đi và lấy cái thông tin đó. Đi tìm thông tin, đi và lấy thông tin đó. Còn know là đã biết rồi. Ok. Ok, so let's do 1.2 class. Bây giờ chúng ta làm bài tập đi. Underline the correct phrasal verbs or vocabulary in each sentence. So phrasal verb means verb plus preposition. Cụm động từ tức là bao gồm là động từ cộng với giới từ với các bạn. Giới từ. Các bạn được yêu cầu là gạch dưới cái phrasal verb chính xác hoặc là cái từ vựng chính xác trong từng câu trả lời, trong từng câu này. So we have 12 of them. Moment. Okay, got it. Rồi các bạn làm đi. Just do it. You have 2 minutes. 2 phút nha. Okay, let's do it now. Number 1, I would like to learn about the history of Africa. Because the history of Africa is a knowledge, right? So you learn about it. Lịch sử của châu Phi là một kiến thức, cho nên mình phải là learn about. I would like to learn about the history of Africa. Tôi mong muốn học về lịch sử của châu Phi. Number 2, chúng ta cần phải tìm ra được cái nơi nào mua vé cho sự kiện. We need to find out. To find out where to buy the tickets for the event. Tôi đã bị điểm rất là xấu về môn hóa học bởi vì tôi đã không có biết cách cân bằng những phản ứng hóa học. I got a very bad grade in chemistry because I didn't know, không biết. I didn't know how to balance the chemical reactions. Number 4. Tôi không biết làm thế nào, tôi không biết cách làm môn đại số bởi vì tôi đã chưa có học cái môn Math 1. Tôi vẫn chưa có học cái môn Math 1, Math số 1 nữa. I don't know how to do algebra because I haven't Study. To study a subject, right? So I haven't studied Math 1 yet. Very good. Number 5. Tôi đã không có học về cái ý nghĩa của những cái trận chiến này. Đó là lý do tại sao tôi đã fail, tôi đã rớt cái môn lịch sử về kỳ thi về lịch sử. Study. I didn't Study. The meanings of those battles are information, right? New information. Ý nghĩa của những cái trận chiến đó là cái thông tin mới, đúng không các bạn? Chứ nó không phải là môn học. It's not a subject. So you learn about the meaning of those battles. I didn't learn about the meanings of those battles. That's why I failed the history test. Câu số 5, câu số 6. Thứ lỗi cho tôi. Xin lỗi. Ông bà có biết tôi là ai không? Excuse me,
Do you No. know who I am? Cái câu này giống cái câu mà nó ra oai á, cái câu để mà gọi là Để biết muốn tao cho là người ta ai biết không? mình là ai á. For this kind of question, Excuse me. Informal. excuse me, excuse me, hai chữ x lẫn nha trong câu trong đó. Excuse Excuse me, excuse me. excuse me, excuse me. Do you know who Do- I am? Do you know who I am? Thường cái câu này sẽ dùng một cái giọng mà khá là một cái giọng lên giọng á. Like this question you often raise your voice to show who you are. Để show ra mình là ai. Number 7, but don't use this question. Don't use this one, right? Because Excuse it's a me. bit rude. Do you know? Nó hơi bị gọi là rude, nó hơi bị thô lỗ. Thô lỗ. lệ. Khi họ dùng cái câu này, em biết tao là ai em nhỉ? Excuse me, do you know who I am? Cái câu đó đó, nó khá là thô lỗ, nó tùy vào cái giọng điệu của người nói đó nha. Depending on your tone. Your tone. Tone. O-N. Tone. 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 It depends on the tone. It can be very rude Tone. or not rude. Tùy vào giọng điệu, nó có thể rất là thô lỗ hoặc là không thô lỗ. Ok. Number 7. Đã rất là khó để cho tôi học ở nhà, ngồi học ở nhà, bởi vì tất cả những cái sự mà sao nhãng, sự sao nhãng, distraction. It was difficult for me to study at home, ngồi học ở nhà mà, to study at home because of all the distraction. Sự sao nhãng, sự đánh lạc hướng. So the adjective is to be distracted. Bị sao nhãng. To be distracted. And the verb is to distract someone. Làm ai đó bị đánh lạc hướng. Làm ai đó bị sao nhãng. Okay, number 8. Cô ta muốn học cách cắt và nhuộm cái tóc của cô ta. She wants to learn how to cut and dye her own hair. Dye her own hair. Own. O-N. Hair. Own. Own. Hair. Own. Own. To dye her own hair. O-N. Own. Own hair. Number 9. Số 9. Các bậc cha mẹ nên các bậc cha mẹ nên học được bài học của họ để mà không bao giờ so sánh trẻ nhỏ của họ với những người khác. Parents should học được bài học của họ. Parents should learn their lessons. To never compare đó RE của các bạn compare their children with others. To never compare their children with others. Compare their children with others. Không bao giờ nên làm điều đó nha. You should never compare your children with others. Không bao giờ nên so sánh trẻ nhỏ với người khác nha các bạn, với những người khác nha. Because it causes a lot of emotional damage. Nó gây rất nhiều cái thiệt hại, cái tổn thất về mặt tinh thần, về mặt cảm xúc. It causes a lot of emotional damage. Nó gây ra rất là nhiều cái thiệt hại về cảm xúc. Emotional damage. Thiệt hại cảm xúc. Break after this one, Phúc? Em muốn break sau bài này hả? Okay, sure. Okay, number 10. Tôi nghĩ loài người, mankind, kind là cái loại người. I think mankind, tôi nghĩ loài người chỉ có thể thực sự học từ trải nghiệm mà thôi. I think mankind can only learn from experience. Learn from Học từ trải nghiệm, learn from experience.
Learn from Đúng rồi, experience. bị cái gì đó thì mới học được tốt nhất thôi. Bị dính cái gì đó là học tốt nhất thôi. If you learn from experience, the knowledge it stick with you for a long time. Cái kiến thức đó, the knowledge sticks with you for life, cho cả cuộc đời luôn á. It sticks with you for life. Ok, câu số 11 nè, number 11. Rất nhiều người không bao giờ học được. Họ cứ liên tục là phạm phải cùng cái lỗi một lần này tới lần kia. A lot of people never learn. Exactly. A lot of people never learn. They keep making the same mistakes again and again and again. Lúc này, lúc nọ, lúc tới, again and again. They keep keeping the same mistake. They keep making the same mistakes. Number 12. Again and again. Number 12. Ở đất nước này, nhiều người học từ những sách giáo khoa mà nó vừa cũ mà nó vừa hết đát, outdated là nó quá là lỗi thời á. So outdated, lỗi thời, lỗi mốt. Outdated. Out of fashion. Yeah, out of fashion means but out of fashion is only about fashion, you know. Nó chỉ về thời trang thôi, cái câu đó out of fashion là lỗi mốt, lỗi thời trang. But outdated, it's much more broader. Nó sẽ rộng khắp hơn. Outdated, lỗi thời. Outdated. In this country, many people học từ những sách giáo khoa mà nó cũ và lỗi thời. Study. Học từ, learn from. Many people learn from textbooks that are old and outdated. Old and outdated. Textbook là sách giáo khoa. Okay. All right, we can take a break now, I guess. Wait a moment. We have Okay, let's take a break now. Chúng ta nghỉ giải lao xíu nha, 5 phút. 5 minutes. Okay, let's continue. So, let's do 1.3 now. Fill in a conversation below with the vocabulary from the box in the appropriate forms. Các bạn được yêu cầu điền vào cuộc đàm thoại bên dưới này với cái từ vựng từ cái hộp ở cái dạng phù hợp. Sometimes a vocabulary can be used twice, and there may be more than one possible answer. Đôi khi một từ vựng có thể được sử dụng 2 lần nha, và có thể có hơn một câu trả lời có thể. So we have new vocabulary here. Graphs. This is 1.3. So graphs. What are graph? Hình vẽ. Hình vẽ hoặc là graph là mấy cái biểu đồ nè. Okay, so calculator. Calculator là máy tính cầm tay á. So chemical. We have the word chemical noun, which is hóa chất. Chemical danh từ nha. Chemical noun is hóa chất. Equation. Equation noun means công thức. Equation là phương trình. Okay. Atlas, you know what an atlas is, right? Yeah. Cuốn atlas địa lý. So it's atlas in geography. Okay, next word is formula. Công thức. We have textbook, sách giáo khoa. And we also have notebook. Notebook. So people can write note in their notebook. Thì đương nhiên cuốn tập thì phải viết note, viết ghi chú vào đó rồi. Notebook, cuốn tập để ghi chú. So the next word is curriculum. Curriculum.
It means chương trình học. Curriculum, chương trình. Yes, curriculum, chương trình học. Số nhiều là curricula. Số nhiều curricula, số ít curriculum. Curriculum, curriculum, chương trình học, curriculum, curriculum, curriculum. So the next word we have is revise. To revise, to revise. Let me check this word. Dạ về đây nữa. Okay, just a moment. Revise. Âm Z cuối đúng rồi. Revise. To revise means ôn tập. Ôn tập. But we also have the word reveal here. To reveal. To reveal. To reveal. VO. To reveal là xem lại. Xem lại, reveal. Xem lại. Xem lại với lại ôn tập khác nhau gì các bạn? So what's the difference between reveal and revise? Review is ôn tập, revise. No, reveal, you just have a look. Right. You just have a look. Chỉ nhìn thoáng qua thôi, just have a look. And revise, what about revise? To revise means you have to redo, you have to do all the exercises again. Làm lại tất cả bài tập. And then you have to learn again all the knowledge. Học lại cái kiến thức, nó là revise, ôn tập là vậy đó. Reveal means you just have a look. Chỉ soạn qua, thoáng qua xem lại thôi, nó là review. Còn revise là phải tốn thời gian ôn tập và làm lại bài tập này nọ. Xem lại xong cái ập cuốn sách lên mặt luôn. Xem lại, okay. And that's review. But if you take a few days, it's revise. Tốn một vài ngày thì là ôn tập, còn tốn vài phút thì là xem lại. Okay, If you want to sleep. Oh well, to struggle. To struggle. Mắc kẹt thôi. Struggle. Struggle. No, it's struggle. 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 To struggle. To struggle means like to have difficulty. To have difficulties, gặp khó khăn. To struggle, gặp khó khăn. Hoặc là struggle là cứ khó nhằn, gặp khó khăn hoài. To struggle, to have difficulties. Gặp khó khăn. So we have the word distraction already. What does distraction means? What does distraction means? We have this word before. Distraction, sự sao nhãng. Sự đánh lạc hướng, sự sao nhãng. Very good. And we have the word noise. Tiếng ồn. Noise. Noise. So in this case, we have background noise. Tiếng ồn ở nền. Tiếng ồn ở nền là tiếng ồn mình không trực tiếp nghe thấy, lắng nghe, không trực tiếp lắng nghe. So we have background noise like for example, music, people talking. Ở đâu thầy? Like for example, if you come to a cafe, if you come to a cafe, Yeah. if you come to a cafe, there is a lot of background noise. Nếu bạn đến một cái quán cà phê thì đương nhiên sẽ có rất nhiều background noise. Like for example, the sounds of people talking, the sounds of music, the sounds of the bartender. Của những người bartender, yeah. The bartender are making coffee. A lot of background noise. Okay, so you have this one. 12 different places, so you can fill it in and see. To revise verb is to study for an exam. Ôn tập tức là làm sao để học cho một cái kỳ thi. To review verb is to check your work. Chỉ xem qua cái mình đã làm thôi, xem qua thôi, check thôi, xem qua cái gì mình đã làm thôi. Okay, so you have 12 spaces to put in. Okay, try to do it. Okay, cho các bạn 3 phút nha. You have 3 minutes.
You all have your PDF already. 3 phút nha. Right, class, let's do this one now. Chúng ta tập đọc đi. Just learn how to read this one. Miss Yến, please. Yến đọc cho thầy đến cái số 6 để hết đi. Jack, have you finished reading what Mr. Black told us to? Miss Yến, please. Have you finished reading Have you finished? what? Finished. Finished. Âm d, tại vì là D. nó rung lên. Finished. Finished. Have you finished reading what Mr. Black told us to do? Have you finished reading what Mr. Black? Mr. nó rồi. Mr. Okay, try again. Try again. Have you finished reading what Mr. Black told us to? Have you finished reading what Mr. Black? No. Mr. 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 Esther. Mr. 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 Black told us to. Mr. Black told us to. No, Chị, bạn đã hoàn thành đọc những cái gì mà ông Black đã nói chúng ta làm chưa? No, I haven't done it yet. I haven't done it yet. I haven't done it yet. Nói âm. I haven't done it yet. Done it. I haven't done it. Nói âm. I haven't done it yet. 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 Yến tập thêm phát âm nha. Trời ơi, nó xuống trình rồi đó. See, your pronunciation is getting worse. No, I haven't done it yet. No, I haven't done it yet. But still, I'm still calculator. No. You have to put a verb in ing form here because I am plus verb ing. Nó phải là dạng verb ing, verb in á. Tại vì cái I am này là cộng verb in mà. So, I am still this is 1.3. I am still struggling. Struggling. I'm still struggling. Struggling. I'm still struggling. Struggling. I'm still struggling with the math homeworks. Is struggling with the math homework. Math homework. Math, With the math homework. because I cannot spell. Because I can't find a good calculator to use. I can find a good formula to use. Also, number 2 is I can find a good formula. Very good. Good formula to use for exercise 10B. I can find a good formula to use for exercise 10P. Exercise 10B. Exercise. Exercise 10B. Exercise 10B in the textbook. Textbook là sao em? Textbook là sao? Textbook. Tax. Nè, text. T-E-X-T. T-E-X-T. Text. Textbook. Textbook. In the textbook. How about you? How about you? No, tôi chưa có làm xong nó nữa. Tôi vẫn đang struggling, tôi đang gặp khó khăn với cái bài tập toán with the math homework, bởi vì tôi không thể tìm ra được một cái formula, một cái công thức tốt để sử dụng cho cái bài tập 10B nữa trong sách giáo khoa in the textbook. Anh thì sao? Okay, I did some reading yesterday, but then my parents' friends. I did some reading yesterday, but then my parents' friends came. My parents' friends came. Chỗ này có vấn đề. There's a bit of a problem here. I need to fix this.
Page 45 please. My parents' friends. Cái chỗ này sở hữu cách, nếu mà nó có s sẵn như thế này rồi, chỉ một phẩy thôi, không có s nữa. So if there's a apostrophe, dấu phẩy trên á, để thể hiện sự sở hữu, nó là sở hữu cách á. If there's an s already in a noun, you just put an apostrophe, not apostrophe s. Nếu mà có một dấu phẩy, nếu mà có chữ s đây sẵn rồi thì mình không đặt dấu phẩy sở hữu cách nữa, mà nó chỉ đặt là phẩy bình thường thôi, không phải là phẩy s nha. Apostrophe only. Okay. Safe. But then my parents' friends came and they had a party downstairs. My parents' friends came and they had a party downstairs, so I couldn't concentrate. Âm đầu. First syllable. Concentrate. Concentrate. I couldn't concentrate because of the background noise. Number 4 is because of the background noise. Background noise. Background noise. I will try to review or revise. Tôi sẽ coi lại những gì tôi đã đọc vào chiều nay. I will try to review what I read this evening. Try again. I will try to review what I read, quá khứ, past tense. What I read this evening. I will try to review what I read this evening. Oh, about the math homework. I think I wrote something in my... Oh, about the math homework. Math. About the math. The math homework. The math homework. The math homework. I think I wrote something in my... I wrote something in my notebook. Let me show you. Let me show you. In my notebook, let me show you. Very good. Tôi đã có làm to do. I did some reading. Tôi đã có làm tôi đã có đọc một chút xíu ngày hôm qua. Nhưng mà sau đó là bạn bè của ba má tôi, bạn bè của ba má tôi đã đến và họ đã có một cái buổi tiệc, đã có một cái mở tiệc ở bên dưới lầu á, had a party downstairs. Cho nên tôi không thể nào tập trung được bởi vì cái background noise, cái tiếng ồn ở nền á. Tôi sẽ ráng làm sao mà coi lại những cái tôi đã đọc vào chiều nay. I will try to review what I read this evening. Về cái bài tập toán thì tôi nghĩ là tôi đã viết một cái gì đó trong cái cuốn tập của tôi á. Let me show you, để tôi cho bạn coi, để tôi cho bạn coi. Okay, very good. Nghiêm please. Wow, this should help. Wow, this should help. SH. Shh. This should help. This should help. Thanks, Jack. How about our chemistry? Đọc lại đi, please. This should help. Thanks, Jack. Thanks, Jack. How about our chemistry project? How about our chemistry project? Project. Tại vì em không có mở miệng ra, em cứ chẹt hoài, nó là project. Yeah. Did you get hold of? Did you get hold of? Grasp. Have. Did you get hold of the chemicals we need? Yes, get hold of the chemical we need. The chemicals we need. Okay. Wow, cái này nó sẽ hữu ích đây. This should help.
This should help. This Cái should. này sẽ hữu dụng đây. Cái này sẽ hữu ích đây. This should. Cái này sẽ giúp đây. Nó sẽ hữu ích đây. This should help. Cảm ơn nha Jack. Vậy thì về cái dự án, cái project, cái dự án mà môn hóa của chúng ta thì sao? Project. Did you get hold of? Có nắm Did you được. get hold of? Grasp. So basically, Grasp. to get hold of something means to grasp or to have something. Có nắm được, có lấy được những cái hóa chất mà chúng ta cần, không vậy? Did you get hold of the chemicals we need? Các bạn, anh có lấy được mấy cái hóa chất chúng ta cần không vậy? Did you get hold of the chemicals we need? Tiếp. Continue. Yes, I got some 2 days ago. Two. I got them 2 days ago. Yeah, I got them 2 days ago. 2 days ago. 2 days ago. We don't have to draw. Kéo dài. We have to draw. We have to draw graphs and solve Equation and solve Equation. equations. We have to draw graphs and solve equations. Equation is But I don't know where my calculator is. Calculator is My brother must have borrowed it. My brother must have borrowed it without telling me again. without telling me again. Okay. Yes, I got them 2 days ago. Tôi có được chúng 2 ngày trước, tức là có được hóa chất rồi. We have to draw graphs. Chúng ta phải vẽ mấy cái biểu đồ, draw graph and solve equations, giải những cái phương trình. But I don't equation là phương trình phản ứng nhỉ. But I don't know where my calculator is. Nhưng mà tôi không biết được máy tính tôi nằm đâu đó. Em tôi chắc chắn đã mượn nó mà không nói cho tôi biết lần nữa rồi. So basically, must have plus past participle. Cấu trúc mà must have cộng với lại quá khứ phân từ verb 3 á, là kiểu gì cũng đã làm cái gì đó. Kiểu gì cũng đã làm gì đó. Must have done something. Kiểu gì cũng đã mượn nó. Kiểu gì cũng đã mượn nó mà không nói cho tôi biết lần nữa. My brother must have borrowed it without telling me again. Em trai tôi kiểu gì cũng đã mượn nó mà không nói cho tôi biết lần nữa rồi. Okay, continue please. I stumbled across. Learned about something Unexpectedly. The extra requirements. In the curriculum. In the curriculum yesterday. Tại vì đọc là yesterday. Curriculum yesterday. In the curriculum yesterday. Okay. It seems that we shall have to revise a few more units in the book for our final exam. This semester is so hard. Nhấn âm đầu nha. Semester. This semester is so hard. Học kỳ này khó quá. Semester is so hard. I stumble across the semester. Let's check this word out. Semester.
Semester. Semester. Sometimes I'm wrong. I have to recheck. Đôi khi mà cũng phải recheck coi lại. Semester. Okay. So to stumble across something. To stumble across something. Tự nhiên va phải. Tự nhiên va phải cái gì đó. Tự nhiên gặp phải. Tự nhiên tìm ra. Tự nhiên tìm thấy cái gì đó. Tự nhiên gặp phải, tự nhiên tìm thấy cái gì đó. Tự nhiên va phải cái gì đó. To stumble across something tức là học về cái gì đó mà không có expect, không có mong chờ trước. So to expect something means mong chờ, mong đợi trước cái gì đó. To expect something thì unexpectedly means không mong chờ trước. Học được cái gì đó mà không mong chờ trước tức là tự nhiên mình gặp phải đây. I stumble across, tôi tự nhiên gặp phải cái, tôi tự nhiên nhìn thấy được cái yêu cầu phụ thêm, extra requirement. The extra requirement. Những yêu cầu thêm vào, những yêu cầu thêm vào trong cái curriculum, trong chương trình học ngày hôm qua. It seems that we shall have to, có vẻ dường như chúng ta sẽ phải, làm sao các bạn? Revise. Chúng ta sẽ phải ôn tập một vài cái bài khác, thêm một vài unit nữa trong cái cuốn sách, cho cái cuộc thi cuối kỳ của chúng ta. So final exam. Final exam, thi cuối kỳ. Còn thi giữa kỳ nó là midterm exam. Thi giữa kỳ, thi cuối kỳ là midterm exam, thi giữa kỳ. This semester is so hard. Semester so hard. Cái học kỳ này khó dữ vậy. So hard. This semester so hard. Nhớ nha, revise, ôn tập lại là học cho kỳ thi. Review là coi lại sơ sơ thôi. Check xem công việc mình làm ổn không. Alright, let's go to how I study. Bây giờ cách học nè. Okay, you have audio file 9. Listen to the recording and answer the questions. Các bạn phải nghe đoạn hội thoại và nghe cái đoạn mà ghi âm và trả lời những câu hỏi sau đây. So you have 12 questions. 12 câu nè. Number 1. Do people often say that the Spanish exam is hard? Con người ta có thường nói rằng cuộc thi tiếng Tây Ban Nha thì khó không? Yes, no or no information. Number 2. Did Lucy find it hard to learn Spanish? Extra. Phúc hỏi chứ extra hả? Ok, extra. I'm sure. Extra. Okay, did Lucy find it hard to do something? Là tức là thấy khó làm cái gì đó. Thấy khó làm cái gì đó. Find it hard, thấy khó quá. Liệu Lucy có thấy khó để học tiếng Tây Ban Nha không? Did Lucy find it hard to learn Spanish? Number 3. Did it take longer for Lucy to learn the grammar than other people? Nó có take longer. To take time. To take time là tốn thời gian. To take time. Tốn thời gian. To do something. To take time to do something. Tốn thời gian đó. To take longer to do something. Tốn thời gian lâu hơn để làm cái gì đó. To take longer to do something. Liệu nó có tốn lâu hơn cho Lucy để học cái văn phạm so với những người khác không? Tức là cổ học văn phạm, cổ có tốn lâu thời gian hơn những người khác không? Number 4. According to Lucy, is it a must? Is it a must? Danh từ nha các bạn, it's a noun. A must. Một sự bắt buộc. Một sự bắt buộc. Một sự bắt buộc đó. A must. Is it a must to find a tutor? Tutor. Gia sư. Người gia sư đó, đúng rồi. Tutor còn có nghĩa là cái người hướng dẫn trên đại học.
thầy hướng dẫn á, thầy cô hướng dẫn á. Giáo viên hướng dẫn hả? Đúng rồi. Ví dụ hướng dẫn em làm nghiên cứu, hướng dẫn em làm đề án, đó là tutor. So a person who helps you to do your guide you, to guide you, hướng dẫn cho mình thôi chứ không có làm giùm đâu. They guide you to do your project, to do your research, to do your Essay. thesis. Thesis nó là cái luận án, thesis, Luận luận án văn. tốt nghiệp, luận văn tốt nghiệp. Thesis. Those are your tutor. According to Lucy, is it a must to find a tutor with a teaching qualification? Quality, you know the word quality, right? Chất lượng. Quality, chất lượng. So qualification means bằng chứng nhận chất lượng, bằng chứng nhận dạy học, a teaching qualification. Bằng chứng nhận giảng dạy. Is it a must to find a tutor with a teaching qualification? Dựa vào Lucy, có phải là một điều bắt buộc để tìm một người gia sư với một cái bằng giảng dạy không? Number 5. Do people have different learning styles? Nhớ nha, y dài L cũng đọc là gì? Y-L-I-O. Style. Phong cách học. Đúng rồi, phong cách. According to do people have different learning style? Con người ta có nhiều cái phong cách học khác nhau không? So learning style, phong cách học. Ví dụ như phong cách học phổ biến nhất đó là gì? Chờ đến 2-3 ngày cuối rồi mới học. Chờ đến ngày thi. A lot of people they have this learning style. They love to cram, nhồi nhét. They love to cram, nhồi nhét, and cramming, việc nhồi nhét. Does it help? Does it help you to pass a subject? Cram anything to RAN. Don't do that in IELTS, okay? It won't work. Nó không có work. Não không nha, đừng ngồi nhét nha mọi người, nói thiệt luôn á. Don't try to cram a lot of things into your brain. Nhồi nhét vô não không nổi đâu. You cannot cram. Cho nên đó là lý do tại sao thầy phải bắt các bạn luyện phát âm rất là kỹ trên lớp là vậy á. Thì thầy biết các bạn ở nhà không thời gian đâu. Cram. I know that you won't have no time at home, so that's why you have to study a lot in class. Now, number 6. According to Lucy, is it a good idea to study a lot daily? Dựa vào Lucy, có phải là một cái ý tưởng tốt để học rất nhiều hàng ngày không? Học hàng ngày rất nhiều không? Có phải ý tưởng tốt không? Number 7. According to Lucy, do many people set their expectation too high? Đặt ra kỳ vọng. Expect là họ mong chờ, kỳ vọng. Kỳ vọng cao. Ủa, kỳ vọng là y dài y ngắn, là kỳ như y ngắn các bạn. Đặt ra kỳ vọng quá cao. To set expectation too high. Đặt ra kỳ vọng quá cao. Expectation too high. Set their expectations too high when they study. Dựa vào Lucy, nhiều người có đặt ra kỳ vọng quá cao khi họ học không? Tức là kiểu giống như là kỳ vọng là giờ tôi không được điểm cao thì được nha. Tôi phải học được điểm cao mới được. Phải là pass with flying color. They want to pass with flying colors. Đạt mà phải đạt cao đó cơ. Đạt điểm cao đó cơ. Đậu điểm cao đó cơ. Với những màu sắc mà sặc sỡ đó cơ. Chứ không phải là đậu thường. Nó gọi là set the expectations too high đấy. Okay. Number 8. According to Eric,
Is it good to have high expectations when you study? Dựa vào Eric. Tức là nó dựa vào từng người, ý từng người nha các bạn. Các bạn phải xem là từng người nào nói điều gì nha. You have to see Lucy. who, Lucy, Eric, or Paul, who said this. Paul. Phải nghe là ai nói điều nào đó nha. According to Eric, is it good to have high expectations when you study? Dựa vào Eric, liệu có tốt để có kỳ vọng cao khi các bạn học không? Bây giờ tôi học IELTS phải được 7 chấm trở lên kìa. It's like that. That's high expectation, you know. Number 9. Did Paul set false expectation? False expectation là kỳ vọng hão huyền á. Kỳ vọng sai hoặc là kỳ vọng hão huyền, tức là kỳ vọng mà không đạt được nổi. False expectation means like you expect something that is impractical. Không có practical, không thực tế. Did Paul set false expectation for himself? Paul có đặt ra những kỳ vọng hão huyền, những kỳ vọng không thực tế cho bản thân không? Number 10. Did Paul finally get the results he wanted in the exam? Liệu Paul có cuối cùng nhận được kết quả mà anh ta muốn trong kỳ thi không? Wanted in the exam. To get the result. Nhận To kết get quả. the result, nhận được kết quả he wanted in the exam. 11. Is context, ngữ cảnh, is context important when learning vocabulary? Ngữ cảnh có quan trọng khi học từ vựng không? Is context important? Is context important when learning vocabulary? When learning vocabulary. 12. Do people spend enough time to practice pronunciation? Con người ta có dành đủ thời gian để luyện tập cái sự pronunciation không? Pronunciation. Pronunciation. So the verb is to pronounce. Pronounce. The verb là pronounce. To pronounce a Contact. word. To pronounce a Do word. people spend enough time to practice? Con người ta có dành đủ thời gian để luyện tập phát âm không? To spend enough time to do something. And then 1.5, you have to read aloud the recording scripts, learn all the necessary vocabulary and expressions. 1.5 đương nhiên là đọc to, đọc rõ cái đoạn mà script cuối sách và học tất cả những từ vựng cần thiết và biểu đạt cần thiết. Alright, are you ready? Yes. Chờ tí ơi, cho một phút đọc lại câu hỏi đi đây. Say again. Cho một phút để đọc lại câu hỏi đi đây. Okay, you can ask question now, please. Hỏi đi. Spend enough Một phút time. để làm gì? What do you need Spend 1 minute enough for? time. What do you need 1 minute for? Đọc lại câu hỏi nữa thầy. To reread the question. Okay. Just reread the question, please. Reread the web. Just reread the question. Đọc lại câu hỏi đi. To reread the question. Re làm To lại. reread. Re làm lại. Re mean do it again. Okay. Time to listen. Audio file number 9. This is a conversation between. Okay, I'll just increase it to 72. And then chúng ta nghe là bây giờ nghe 80 trước đi, xong rồi 90. Just do 80% first. Start. This is a conversation between two people discussing how to study for a language exam. Hey Lucy, how much did you study for the Spanish exam? I heard that you got a very high score in it. I did, Eric. But preparation for the exam took me nearly 2 years. People often say it's easy, but it wasn't for me. For some people, it might take half a year, or just a few months, but that's because they have been learning Spanish in school for many years.
In my case, after graduation I didn't use the language for almost 10 years and getting back into it was a bit of a struggle for me. So I had to start over from the very basics, the grammatical points and vocabulary. It was a long journey, and definitely not an easy one. Can you share a few tips with me? I am planning to take that exam for my work. Well, okay, here is my number one piece of advice. You should find a good tutor, who will guide you through the study process. It's not important to have a fully qualified instructor, because I know many people cannot teach well, even though they have all the teaching degrees and certificates. However, the tutor should be able to adapt well to your style of learning, and be strict yet flexible with you. I agree. Having a tutor helps to keep you on the right track. Anything else I should do? My second piece of advice is to be realistic. You need to plan ahead what you want to study for, and then work hard to achieve that goal. For example, I can practice pronunciation for an hour, and then move on to reading for another hour. Then on the next day, I learn a list of vocabulary for about half an hour, before doing listening and then writing. Don't study too much, but you need to practice every day. And do not set your expectations too high, or you will end up feeling upset later, if you could not achieve your goal. And I guess, I should not compare my progress to others, then? I feel that, when people do that, they have false expectations. As a result, they feel bad about themselves, if they cannot achieve a good result in, say, 2 months. Exactly, Eric. Never compare yourself to others. I know a guy, his name is Paul, who always compares himself to others. He asked so many questions during his study. He also tried many language centers, but he didn't learn much at any of them. He went to centers that promised a lot, but those were never any good. He ended up wasting a lot of money. That sounds terrible. So should I focus on learning more vocabulary, and do more pronunciation practice? I think you should definitely do that. I learned vocabulary through context, not separately, because words can have a lot of different meanings, depending on the situation. Pronunciation is a very important aspect that many people often underestimate, so you should spend more time practicing yours. Besides, you have to practice all 4 skills of listening, reading, speaking and writing at the same time, because they are all related. This is a conversation between two people, discussing how to study for a language exam. Ok. Rồi đó là 80%, nó nghe nó hơi bị rề rà xíu. Và giọng hai người này thực sự á, một người là không phải là một người thực sự không phải người Anh, chẳng phải người Mỹ. Nó hơi khó nghe chứ mà cố tình như vậy. So basically, the guy, the male person here, he doesn't speak very easy English to understand, but it was intentional. It was intentional. Cố tình đấy. In real life, trong đời sống thực sự, you will have to hear a lot of different types of accent. Rất là nhiều loại giọng khác nhau. Accent. And a lot of them are not easy to understand. A lot of them are not easy to understand. Not easy to understand. Okay, let's try again. 100%. Let's do again 100%. Spanish exam. I heard that you got a very high score in it. I did, Eric. But preparation for the exam took me nearly 2 years.
People often say it's easy, but it wasn't for me. For some people, it might take half a year, or just a few months, but that's because they have been learning Spanish in school for many years. In my case, after graduation I didn't use the language for almost 10 years and getting back into it was a bit of a struggle for me. So I had to start over from the very basics, the grammatical points and vocabulary. It was a long journey, and definitely not an easy one. Can you share a few tips with me? I am planning to take that exam for my work. Well, okay, here is my number one piece of advice: you should find a good tutor, who will guide you through the study process. It's not important to have a fully qualified instructor, because I know many people cannot teach well, even though they have all the teaching degrees and certificates. However, the tutor should be able to adapt well to your style of learning, and be strict yet flexible with you. I agree. Having a tutor helps to keep you on the right track. Anything else I should do? My second piece of advice is to be realistic. You need to plan ahead what you want to study for, and then work hard to achieve that goal. For example, I can practice pronunciation for an hour, and then move on to reading for another hour. Then on the next day, I learn a list of vocabulary for about half an hour, before doing listening and then writing. Don't study too much, but you need to practice every day. And do not set your expectations too high, or you will end up feeling upset later, if you could not achieve your goal. And I guess, I should not compare my progress to others, then? I feel that, when people do that, they have false expectations. As a result, they feel bad about themselves, if they cannot achieve a good result in, say, 2 months. Exactly, Eric. Never compare yourself to others. I know a guy, his name is Paul, who always compares himself to others. He asked so many questions during his study. He also tried many language centers, but he didn't learn much at any of them. He went to centers that promised a lot, but those were never any good. He ended up wasting a lot of money. That sounds terrible. So should I focus on learning more vocabulary, and do more pronunciation practice? I think you should definitely do that. I learned vocabulary through context, not separately, because words can have a lot of different meanings, depending on the situation. Pronunciation is a very important aspect that many people often underestimate, so you should spend more time practicing yours. Besides, you have to practice all 4 skills of listening, reading, speaking and writing at the same time, because they are all related. This is a conversation between two people, Okay. So, làm được mọi người? It's easy. It's quite easy, right? Yeah. Okay. Now, so number 1, do people often say that the Spanish exam is hard? Con người ta thường nói rằng là cuộc thi tiếng Tây Ban Nha thì là khó không? No. The answer is no. Number 2, did Lucy find it hard to learn Spanish? Cô này có gặp khó khăn để học tiếng Tây Ban Nha không? Yes. Yes, she did. Did it take longer for Lucy to learn the grammar than other people? Yes. Nó có tốn thời gian của lâu hơn để học cái văn phạm so với những người khác. Grammatical. It's no information. Be careful. Không có thông tin này nha. Các bạn lát hồi các bạn đọc các bạn sẽ thấy được tại sao nó không có thông tin này. Just read the recording script and you understand it. Why is no information? Number 4. According to Lucy, is it a must to find a tutor with a teaching qualification? Có cần thiết, bắt buộc là phải tìm một tutor với cái bằng cấp dạy học không? No. No, it's not, right? Yeah. Is it a no or no information? No. Câu này có nói về chuyện đó. Of course, she talked about it. She said it's not necessary. Cô nói nó không cần thiết. Not necessary. So it's a no. No. Number 5. Do people have different learning styles? Con người ta có những cái phong cách học khác nhau không? Yes. Of course.
So it's a yes. Number 6, it's according to Lucy, is it a good idea to study a lot daily? Có là một ý tưởng tốt để học rất nhiều hàng ngày không? Cẩn thận, be careful. Yes. No. It's number 6, it's no. She said that you should study daily, but she didn't say that it's a good idea to study a lot daily. Cô nói là học hàng ngày, thì nhưng mà cô không có nói gì về chuyện mà học rất nhiều hàng ngày, right? Yeah. But then she said you should not study too much one day and then another day you don't. Cô cũng nói là đừng có học quá nhiều ngày xong mà ngày hôm sau thì không làm. It's like, so number 6 is a no. Number 7, according to Lucy, do people set their expectations too high when they study? Con người ta có đặt ra kỳ vọng quá cao khi họ học không? Theo dựa vào Lucy. Number 7 is no information. Why? She advised that you should not set your expectation too high when you study. But then there was no information whether many people set their expectation too high when they study, right? Cô có khuyên là đừng có đặt kỳ vọng quá cao khi mình học thôi. Chứ nó có thông tin gì về chuyện là có nhiều người làm điều này không? Các bạn. Đó, cái chuyện no và no information đó, mình phải hiểu cái ngữ cảnh rất là rõ. Hiểu nội dung thì mình mới có điền được đúng no và no information. You have to be able to understand the context very well in order to do this. No or no information. Number 8, according to Eric, is it good to have high expectation when you study? Có tốt để có kỳ vọng cao khi mình học không? Dựa vào Eric. Bạn nói là đừng có so sánh bản thân người khác thôi. He said do not compare yourself to the others. So it's no information. Đâu có thông tin chuyện này đâu. Number 9, did Paul set false expectation for himself? Cái anh là Paul nè, có đặt ra kỳ vọng sai lầm về cho bản thân không? Cái câu chuyện của anh Paul này là một câu chuyện rất là phổ biến của những bạn học IELTS luôn á. The story of Paul is a very common story of IELTS learner. Ông Paul có đặt ra kỳ vọng sai lầm về bản thân không? Yes. It's a yes, very good. Và ảnh đi khắp các trung tâm này nọ, nhảy từ trung tâm này trung tâm kia, trung tâm này hứa hẹn điều này điều kia, yeah. And he jumped from center to centers and they promised a lot. Hứa hẹn quá trời luôn. Number 10, did Paul finally get the results he wanted in the exam? Có cuối cùng có nhận được kết quả anh muốn trong kỳ thi không? It's no information. Nó không có thông tin gì về chuyện anh có thi được đạt được điểm hay không. Nó chỉ nói là còn tốn rất nhiều tiền và thời gian thôi. In the recording you will see that it took him a lot of time and money, but there was no information whether he got the result he wanted or not. Chẳng có thông tin gì về chuyện anh có nhận được kết quả anh muốn trong kỳ thi hay không. Number 10, is context important when learning vocabulary? Ngữ cảnh có quan trọng khi học từ vựng không? Yes. Nhưng mà trong bài này có nói chuyện này không? In the recording, does it say anything about context? Có. Cái Lucy nói nghe, Lucy nói. Yes, it's what Lucy said, right? So yes, that's why. Number 12, do people spend enough time to practice pronunciation? Con người ta có thường dành đủ thời gian để luyện tập phát âm không? Không. Are you sure it's no information? No. It's a no, true. Người ta không dành đủ thời gian để luyện tập phát âm. Okay, very good. Let's go to the back of the book now. What recording? Audio files 9, right? Okay, audio files 9. The subject I study. Rồi, ta đọc đây mọi người. Okay, Mr. Tu, please. Yeah. Mr. Tu, please. This is a conversation.
This is a conversation between two people discussing how to study for language exam. Hi Lucy, how much did you study for the Spanish exam? I heard that you got a very high score in it. I did, Eric. I did, Eric. But preparation for the exam took me nearly 2 years. People often say took me nearly 2 years. took me nearly 2 years. People often say it. People often say it's easy. People often say it's easy. People often say it's easy, but it wasn't for me. But it wasn't for me. Wasn't for me. For some people, it may take half a year or just a few months. But that's because they have been learning Spanish in school for many years. In my case, after graduation, I didn't use the language for almost 10 years, and getting back into it were a bit Getting back into it was a bit of a struggle. Getting back into it was a bit of a struggle for me. Was a bit of a struggle for me. I had to start over. So I had to start over from the very basic. Basic. Okay, let's check this word out. Basic. It's a noun, nó là một cái danh từ nha. Basic. Basics with a basic noun. It's a basic nha. Basic. Basic. And if it's an adjective, it's still basic. Tính từ cũng là basic thôi. Basic nha. No, it's just basic as. Yeah. Basic. Okay. From the very basics. The grammatical points. The grammatical points and vocabulary. Vocabulary. It was a long journey, and definitely not an easy one. Okay, very good, thank you. This is a conversation. Đây là một cuộc đàm thoại giữa hai người discussing, bàn về cái chuyện làm thế nào để học cho một kỳ thi ngôn ngữ, a language exam. So, a language exam. Hey Lucy, how much you study? Oh Lucy, chị học bao nhiêu cho cái kỳ thi Spanish vậy? Học có nhiều cho kỳ thi tiếng Tây Ban Nha không vậy? I heard that you got a very high score in it. Tôi nghe là chị được điểm rất là cao trong kỳ thi đó. I did, Eric. Tôi thực sự có đấy, Eric. Tức là sao? Cái câu I did, Eric này nghĩa là sao? Nghĩa là cô có được điểm rất cao. So it means she did get a very high score in her exam. But preparation, động từ to prepare thì là danh từ preparation. Preparation for the exam, sự chuẩn bị cho cuộc thi này nó tốn tôi gần 2 năm lận. Con người ta thường nói là nó dễ lắm, but it wasn't for me, nhưng mà đối với tôi thì không. It wasn't easy for me. Đối với một số người, it might take half a year, có thể nó tốn nửa năm, or just a few months, hoặc là chỉ vài tháng thôi. Nhưng mà đó là bởi vì họ đã và đang học tiếng Tây Ban Nha ở trường trong nhiều năm rồi. Because they have been learning Spanish in school for many years. Đã và đang. In my case, trong trường hợp của tôi, after graduation, I didn't use the language. Sau tốt nghiệp, tôi đã không sử dụng ngôn ngữ đó cho gần 10 năm. And getting back into it, và quay lại nó. To get back into something. Quay lại cái gì đó. Quay lại làm cái gì đó. Into was a bit of a struggle. A bit of a struggle mean là hơi khó khăn đấy.
It is hard for me. Yes. A bit of a struggle, hơi bị khó khăn đấy, một cách nói giảm, nói tránh. So, if you say a bit of a struggle, it's actually very hard. So Hơi khó đấy, một cách nói giảm, nói tránh, nhưng thực sự là nó rất khó. Actually, it's hard. A bit of a struggle for me. So I had to start over. To start over. Bắt đầu lại từ đầu. Bắt đầu lại từ đầu. Start over. Start From over. the very basics. Từ những cái rất là cơ bản. The grammatical points. Đúng rồi. Những điểm ngữ pháp points. và từ vựng. Vocabulary. It was a long journey. It was a long journey. Một cuộc hành trình dài. Journey. A long journey. It was a long journey. It was a long journey. Dài. And Và chắc chắn là xác định là không phải một cái cuộc hành trình dễ dàng đâu. Okay. Miss Mer, please. Can you share a few tips with me? Can you share a few tips with me? Share. Can you share a few tips with me? With me, I am planning to take that exam for my new work. Well, okay. Here is my number one piece of advice. Piece of advice. You should find a good tutor. You should find a good tutor. You should find a good tutor who can guide you through the study process. Từ từ Mơ ơi, slowly. Who will guide you through the study process. Who will guide you through the study process. Through the study process. Through the study process. Through là không đúng rồi. Through the study process. Em nhanh quá làm gì Through the study process. Through the study process. Through the study process. No. Through the study process. Tốt hơn. Through the study process. It's not important to have a fully qualified instructor. It's not important to study a fully qualified instruction because I know many people cannot teach well even though they have all the teaching degrees. Teaching degrees and certificates. However, the tutor should be able to adapt well. However, the tutor should be able to adapt well to your style of learning. Should be able to adapt well. The tutor should be able to adapt well to your style of learning. To your style of learning. To your style of learning. And be strict. Yes. Flexible with you. Okay, very good. Can you share a few tips with me? Chị có thể chia sẻ một vài cái tips, một vài cái lời khuyên. You share a few tips with me. I'm planning to take that exam for my work. To take an exam nè. To take an exam nè đó các bạn. Tôi đang lên kế hoạch để thi để thi cái thi đó cho cái công việc của tôi. Well, okay. Đây là cái lời khuyên mà số 1 luôn của tôi. Cái chữ advice không đếm được nha. Advice. Nên phải mượn piece of advice. Để đếm nó. Nhớ không? A piece of advice. Here is my number one piece of advice. Đây là cái lời khuyên cái số 1 đầu tiên của tôi.
anh chị nên, hoặc là con người ta nên tìm một cái người thầy gia sư tốt. To find a good tutor, mà sẽ hướng các bạn, hướng con người đó thông qua cái quá trình học. Study process. Để hướng cái người đó thông qua quá trình học. It's not important, không quan trọng đâu, để có một cái người instructor. Động từ to instruct. To instruct someone là bằng to teach someone, dạy ai thôi. Thì instructor thì cũng bằng là teacher thôi. Người giảng dạy, không quan trọng để có một cái người fully qualified. Đầy bằng cấp. Đầy đủ bằng cấp. Fully qualified. Không cần phải có người giảng dạy đầy đủ bằng cấp đâu. Bởi vì tôi biết nhiều người không thể dạy tốt, cannot teach well, mặc dù họ có tất cả các bằng dạy học, teaching degrees, and certificates, là giấy chứng nhận và bằng về nó. Degree là đương nhiên là phải cấp bằng, còn certificate là giấy chứng nhận thôi. However, the tutor should be able to adapt well to your style of learning. Tốt cái phong cách học của bạn. Adapt là thích nghi. Có thể thích nghi tốt với phong cách học của mình. Có thích nghi tốt với phong cách học của các bạn. Style. And be strict, và phải strict. To be strict, và phải nghiêm khắc. Nhưng mà lại vừa phải flexible nữa nha. To be flexible là vừa phải linh hoạt nữa cơ. Với các bạn, tức là vừa mềm vừa chặt, vừa cứng vừa mềm. Cứng quá là chết. Okay, so Phúc please. I agree. Having a tutor helps to keep you on the right track. Having a tutor helps to keep you on the right track. Anything else? Track. Anything else I should do? My second piece of advice is to be realistic. Nhưng âm 3 chứ. My second piece of advice is to be realistic. You need to plan ahead. You need to plan ahead what you want to study for. What you want to study for, and then work hard to achieve that goal. And then work hard to achieve that goal. Then work hard to achieve that goal. For example, I can practice pronunciation for an hour and then move on to reading for another hour. Then reading for an hour. Reading for another hour. Move on to reading for another hour. Then on the next day. Then on the next day. On the next day. I learned this. On the next day. Then on the next day. I learned a list of vocabulary. I learned a list of vocabulary for about half an hour before doing listening and then writing. Before doing listening and then writing. Don't study too much. Đó giờ không, đừng nên học quá nhiều đó. Don't study too much. But you need to Don't study too much. Don't study too much. But you need to practice every day. Practice every day. And do not set your expectations too high. Expectations too high. Or you will end up feeling upset later. If you could not achieve your goals. Achieve. Nhiều nguyên âm nè. Đó. Several vowel, you see. Achieve.
Could not achieve Achieve. your goal. Achieve Go. your Okay, goal. I agree, tôi đồng tình. Tôi đồng ý. Có một người, cái chuyện mà có một người thầy hướng dẫn á, giúp là keep you on the right track. To keep you on the right track. Giữ cho mình đi đúng hướng. Keep on the right Track này là cái đường ray xe lửa, ray xe lửa, các bạn giữ bạn trên cái đường ray đúng, tức là sao? Giữ cho mình đi đúng hướng. Track. To keep you on the right Track. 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 To keep you on the right track. Keep you on the right track. Right track. Rất tốt. Right. Anything else I should do? Còn cái gì nữa mà tôi nên làm không? My second piece of advice is, cái lời khuyên thứ hai của tôi là gì? Be realistic. To be realistic. Realistic. Thực tế. Realistic. Là nên thực tế. Thực tế đi. Nên thực tế đi. Realistic. You need to plan ahead. Cần phải lên kế hoạch trước. To plan ahead. Lên kế hoạch trước. Ahead. What you want to study for. Lên kế hoạch trước những gì bạn cần phải học. And then work hard to achieve that goal. To work hard to achieve that goal. Làm việc chăm chỉ để đạt được cái mục đích đó, mục tiêu đó. Chính xác. Work hard to achieve that goal. Work hard to achieve that goal. Còn ví dụ tôi có thể học phát âm khoảng 1 giờ đồng hồ và sau đó move on. To move on. To move on là tiếp tục để làm cái gì đó khác. Move on, tiếp tục đi đến reading 1 tiếng đồng hồ nữa. Sau đó ngày tiếp theo tôi học một cái danh sách từ vựng khoảng nửa giờ đồng hồ trước khi mà làm nghe và sau đó là listening and then writing. Đừng có học quá nhiều, nhưng các bạn cần phải luyện tập mỗi ngày. Practice every day. Và đừng có đặt cái kỳ vọng quá cao, hay là bạn sẽ end up feeling upset. Cuối cùng bị cảm thấy bực mình. End up feeling upset. Cuối cùng mình cũng kết thúc là cảm thấy bực mình sau đó nếu mà các bạn không thể đạt được cái mục tiêu đó. To achieve your goal. Achieve your goal. Achieve. Đừng có lên. Achieve. Not achieve. Achieve. Giống như believe. Chứ không phải believe. Believe. Ok, tiếp nè. Ian, please. And I guess I should not compare my progress to others then. And I guess I should not compare my progress to progress. Danh từ. Progress. And I feel that when people do that, they have self expectations. As a result, they feel bad. As a result, they feel bad about themselves. If they cannot achieve a good result in say 2 months. Ok, và tôi đoán là tôi không nên compare my progress. Không nên so sánh cái tiến bộ của tôi với những người khác. Đúng không nào? Tôi cảm thấy rằng khi con người ta làm điều đó, họ có cái kỳ vọng hão huyền, đặt kỳ vọng sai lầm. As a result, như một hệ quả, họ cảm thấy rất tệ về bản thân họ. Bởi vì nếu họ không thể đạt được một kết quả tốt, to achieve a good result trong thời gian là 2 tháng á. Tiếp nè. Exactly, Eric. Tiếp nè, Yến. Exactly, Eric. Exactly, Eric. Never compare yourself to others. I know a guy
His name is Paul. Paul. His name is Paul, who always compares himself to others. always compares himself to others. He asked so many questions during his study. Questions during his study. Questions during his studies. He's also Question. Cái từ này đọc là làm sao? Question. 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 Questions during his study. Questions during his Cái study. từ này cũng đọc là cái chữ âm giờ đó. During phải during. During so many questions during his study. During his study. He's also tried many language centers. But he didn't learn much at any of them. Any of them. He went to centers that promised a lot. Terrible. Went to centers that promised terrible. So sure. Those were never any good. But those were never any good. But those were never any good. He ended up wasting a lot of money. He ended up wasting a lot of wasting. He ended up wasting a lot of money. Wasting a lot of money. Okay, very good. Exactly, Eric. Chính xác luôn. Exactly. Chính xác luôn, Eric. Không bao giờ so sánh bản thân với người khác nha. Never compare yourself to others. Never compare yourself. Một cái anh chàng này tên ảnh là Paul mà luôn luôn so sánh bản thân ảnh với những người khác. Ảnh hỏi quá nhiều câu hỏi trong cái quá trình học của ảnh. Ảnh cũng thử nhiều cái trung tâm Anh ngữ language centers. Những trung tâm ngôn ngữ. Nhưng mà ảnh đã không có học được nhiều từ bất kỳ ai trong họ cả. He went to centers that promised a lot. Ảnh tới những cái trung tâm mà nó hứa hẹn rất là nhiều. Nhưng mà những cái đó thì làm gì mà có bất kỳ cái gì tốt được. Those were never any good. Anh ta cuối cùng cũng ended up cũng bị là wasting a lot of money, tốn rất nhiều tiền. Wasting a lot of money. Ended up. Waste a lot of money. He ended up wasting a lot of money. Ok, nghiêm em. That sounds terrible. Xử lý hết. That sounds terrible. So should I focus on learning more? Focus on learning more vocabulary and do more pronunciation practice. I think you should definitely do that. I've learned vocabulary. I learned vocabulary through context. Context. Thẹt lắm được rồi. Text. Context. Phải có một cái bài học, phải có một cái bài tập nào đó để cho các bạn nó mở miệng ra, giống như là nó nói được cái chữ context. Yeah, not separately. Because words can have a lot of different meanings. Because words can have a lot of different meanings. Depending on the situation. Depending on the situation. Pronunciation is a very important aspect. Pronunciation is a very important aspect. Đó. Aspect. SP nè, ST nè, STR. Bài đó rất khó. Those things are very difficult. ST, SP and STR. Aspect. That means
That many people often underestimate. That many people often underestimate. So you should spend more time practicing yours. Practicing yours. Besides, you have to practice all four skills of listening, reading, speaking, and writing at the same time because they are all related. They are all related. They are all related. Okay, that sounds terrible. Nghe tệ quá vậy, nghe kinh khủng quá vậy. Nghe khủng khiếp. Cho nên, ok, vậy thì tôi nên tập trung vào cái chuyện học nhiều từ vựng. Should I focus on learning more vocabulary? Và làm nhiều cái luyện tập phát âm hơn à? Thì Lucy nói rằng, tôi nghĩ là anh nên, chắc chắn là nên làm điều đó rồi đó. Tôi học từ vựng thông qua ngữ cảnh. To learn vocabulary through context. Học từ vựng qua ngữ cảnh. Chứ không phải là separately, chứ không phải là tách biệt ra. Bởi vì từ vựng separately, bởi vì từ vựng có thể có rất là nhiều cái nghĩa khác nhau, tùy thuộc vào cái tình huống. Pronunciation, phát âm thì là một cái khía cạnh, aspect. Khía cạnh, một cái khía cạnh rất là quan trọng. Một khía cạnh, aspect rất quan trọng mà nhiều người thường underestimate. To estimate là phỏng đoán, phỏng đoán. Còn underestimate là phỏng đoán mà nó dưới, tức là sao các bạn? Bóng trật lắm. Underestimate là mình xem xét cái gì đó mà mình xem nhẹ quá, coi nhẹ cái gì đó. Mà nhiều người thường xem nhẹ quá. Cho nên là anh nên dành nhiều thời gian để luyện tập cái của anh, tức là luyện tập cái phát âm của anh á. Yours here means yours pronunciation. Yours. Besides, ngoài ra anh phải luyện tập tất cả 4 kỹ năng listening, reading, speaking and writing cùng lúc luôn, at the same time. Bởi vì chúng đều là có liên quan đến nhau. All related. All related. Now let's move back here. We have these things left. Chúng ta còn mấy này còn lại nữa. So 1.6 is what you have to do at home. Cái 1.6 phải làm ở nhà nè. Làm bài tập về viết nha các bạn. So we start to write small sentences. Now, mình sẽ bắt đầu viết những câu đơn giản hơn. Answer these questions about yourself. Trả lời những câu này về bản thân các bạn. If you have to write, then write full sentences. Nếu mà có những câu nào các bạn phải viết á, thì phải viết ra câu đầy đủ nha. Like for example, I prefer to study. Tôi thích học ở đâu hơn? At home, ở nhà, in school, ở trường, in a library, trong thư viện, in a park, trong công viên, in a cafe, trong quán cà phê, or in other places, những nơi khác. Và tại sao? And why? Tôi học tốt nhất. I study best. A. In the early morning, sáng sớm. In the afternoon, buổi trưa chiều. In the evening, chiều tối. Or at night, ở ban đêm. And why do you think this is? Và tại sao bạn nghĩ nó lại như thế này? Tại sao nó lại như thế? Tức là tại sao tôi học hành tốt nhất vào thời điểm đó? So why do I study best at that hour? Number 3. I learn best through. Tôi học tốt nhất thông qua cái gì? A. Reading books. Coi sách, xem sách. B. Talking to people. Nói chuyện với con người. C. During activities. Làm hoạt động. D. Attending lectures. Tham dự những cái bài giảng. E. Pictures. Thông qua những cái tấm hình ảnh. E. Using study cards. Sử dụng những cái tấm thẻ mà để học á. Bởi vì sao? Because why? Number 4. I can study well. Tôi có thể học hành được tốt. A. By myself. Tự thân tôi học. Tự học. B. With a study group. Với một nhóm bạn học. C. With my friends. Với bạn bè của tôi. D. With a tutor. Với một thầy hướng dẫn. Và tại sao? And why? Cái này là các bạn về nhà làm nha. Viết ra câu đi. Just have to write full sentences, ok? Viết câu mà câu hoàn chỉnh nha. Càng dài càng tốt. As long as you can. Number 5. How often do you take a break? Anh chị take a break. To take a break.
Take a break. Nghỉ giải lao, anh chị thường nghỉ giải lao không? Number 6. Do you often study with social media on? Các anh chị có thường học với mạng xã hội bật lên không? Tức là bật Facebook, bật gì đó hơn không? So social media. Number 7. When you cannot concentrate, khi anh chị không thể tập trung, what do you usually do? Thì anh chị có thể làm được gì? To concentrate on something means to focus on something. Tập trung vào cái gì đó. Khi anh chị không thể tập trung thì anh chị thường làm gì? Number 8. Do you study many subjects at once? Anh chị có học nhiều môn cùng một lúc không? Nó gọi là multitasking, đa nhiệm. Multitasking là việc đa nhiệm, tức là làm nhiều cái cùng lúc. So you do many subjects at once. Okay, and then 1.7 is vocabulary building. 1.7 nó là cái phần xây dựng từ vựng. You have to complete the table below, then practice pronouncing the vocabulary. Xây dựng từ vựng thì các bạn phải hoàn thành cái bảng bên dưới, sau đó là luyện tập phát âm cái từ vựng ra. So this is a subject people learn, là cái môn ta học nè. How's the person called? Cái người thì gọi là gì? And the adjectives about it, cái tính từ cái môn đó là gì? So you can all see the answer here. Đó, cái câu trả lời nằm đây hết nè. Yeah. And you need to check the dictionary on how to pronounce them correctly, okay? Luyện tập phát âm dựa vào từ điển nha. Okay, the answers are all here. Okay, any question? No. Are you sure? Yes. You have to answer no. Phải trả lời là no, em không có câu hỏi nào khác mới đúng nha. No. Are you sure? Phải trả lời là no. No, I don't have any question. Chứ không phải là yes là đúng rồi. No. Are you sure? No. You have any question? No. Nên học cách nói không nhiều hơn để thành công. You need to learn how to say no to succeed. Sometimes Đó, you cái need câu đó thầy nó thấy là đúng, rất đúng sự thật. Sometimes you need to learn say no. Yes, you have to say no. You have to say learn how to say no more. Ví dụ như là em làm này giùm cho chị được không? Làm No. chút xíu thôi mà. Can you do this one for me? It's just a bit. No. No. Give me a hand. No. No. Rồi, okay, that's it. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.